đúng chỗ này, đúng ở chỗ này rồi. Mình để con cho chú bồ đợi ở đây. Mình phải hỏi thăm xem người dân ở đây xem là có biết con mình và chú bộ đội ở chỗ nào không. Cháu chào bác ạ.
Bác ơi, cho cháu hỏi một chút, bác có biết đứa trẻ này mấy chú bộ đội sống ở đây không ạ? Đứa trẻ này bà chưa thấy ở khu này bao giờ đâu, cháu đi tìm nơi khác làm sao. Vâng, cháu cảm ơn bà. Cháu chào bà nhé. Ừ. Chị làm cò à? Em. Chị ơi, em hỏi chút ạ. Chị có biết đứa trẻ này đi cùng chú bộ đội sống ở khu vực này không ạ? Không ăn được. Đứa trẻ này thì chị cũng chưa nhìn thấy bao giờ, mà chú bộ đội thì chị cũng không biết được. Thế em thử lên nhờ trưởng thôn để hỏi xem nào. Vâng, em cảm ơn chị ạ. Không biết được. Thế nhà trưởng thôn ở chỗ nào à chị? Thôn thì em cứ đi theo đường này lên, cách độ khoảng 2 km nữa, 2 cây nữa là đến. Em cảm ơn, em đi đây ạ. Em chào chị ạ.
tìm trưởng thôn có việc gì? Có việc gì thì tôi là trưởng thôn đây. Chị có việc gì thì chị cứ vào nhà đã. Vâng ạ. Thế chị tìm tôi có việc gì không? Thưa bác trưởng thôn, bác có nhớ chuyện năm xưa có đứa trẻ con bỏ rơi ở đầu làng không ạ? Chuyện đó tôi nhớ ra rồi. Hôm đó có chú lính đi bộ đội về, thấy đứa trẻ ở bên đường đã đem về nuôi rồi. Đứa trẻ đó là con của tôi. Khi đó hoàn cảnh của tôi không thể mang con theo được. Tôi thấy chú bộ đội đang đi về hướng của tôi. Tôi nghĩ chú bộ đội là người tốt. Nên tôi để con ở ven đường. Tôi nghĩ chú bộ đội sẽ kêu mang con của tôi. Cô có biết hôm đó nếu không có anh kia đi qua, không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Tôi biết tôi mang tội quá lớn. Giờ tôi quay lại, tôi muốn tìm lại con, xem con tôi giống ra sao. Anh Kiên đã nuôi nó như con ruột của mình. Bây giờ nó ngoan ngoãn và nghe theo lời anh Kiên lắm. Xin anh hãy chỉ chỗ ở của anh Kiên để tôi có thể gặp lại con của mình. Nhà anh Kiên ở cuối làng, nhìn qua một cánh đồng thì thấy nhà anh ấy. Nhưng cô phải đừng làm rối loạn công việc của anh ấy. Dạ, cảm ơn anh. Vậy tôi xin phép ra xem anh Kiên và con tôi sống lên như thế nào. Chắc là vì lý do gì đấy phải bỏ lại đứa con của mình. Tội nghiệp đứa bé.
lựa ra. Này con này này. Đây có sách chủ. Không được chơi à? Mẹ có thích không? Đồ chơi này có thích không? Đấy, ở trên này làm được một cái ô tô, một đoàn tàu nhỏ tí xíu à. Xếp đoàn tàu cao nhá. Em đoàn tàu cao. Đấy, đây. Đấy. Đẹp không? Con lùi cái này ra. Đặt vào đây. Đây. Màu vàng, màu hồng, màu xanh, màu vàng, màu xanh, màu vàng. Cái màu gì? Đây màu cam à? Đây là đồng hồ.